Đối thoại. Đối thoại. Biên tập viên Thu Huyền xin kính chào quý vị và các bạn. Thưa quý vị, ngành công nghiệp điện tử Việt Nam hiện chiếm tỷ trọng 17,8% toàn ngành công nghiệp, chủ yếu sản xuất sản phẩm điện tử, máy vi tính và sản phẩm quang học. Và trong giai đoạn 2016-2020, ngành điện tử Việt Nam có sự phát triển mạnh mẽ. Các dự án đầu tư trực tiếp nước ngoài vào lĩnh vực này thì càng tăng và nhiều hãng điện tử lớn trên thế giới thì đã đầu tư xây dựng cơ sở sản xuất sản phẩm điện tử công nghệ cao ở Việt Nam. Bình quân năm trong giai đoạn này thì chỉ số sản xuất sản phẩm điện tử, máy vi tính và sản phẩm quang học tăng 13,94%, và trong đó thì năm 2017 đạt mức tăng cao nhất, đó là 35,2%. Ngành công nghiệp điện tử của Việt Nam, lĩnh vực ngày càng quan trọng trong nền kinh tế đất nước, tiếp tục phát triển bất chấp tác động tiêu cực của đại dịch Covid-19. Và tất cả những điều này thì đã đưa Việt Nam trở thành một trong những nhà xuất khẩu điện tử then chốt của thế giới, đứng thứ 12 thế giới kể từ năm 2015. Và mặc dù được đánh giá là ngành công nghiệp mũi nhọn và đạt được một số thành tựu trong thu hút đầu tư trực tiếp nước ngoài, đóng vai trò lớn trong xuất khẩu, nhưng mà thực tế thì ngành điện tử Việt Nam thì vẫn đang dừng ở giai đoạn đầu trong chuỗi sản xuất sản phẩm điện tử và phụ thuộc phần lớn vào các doanh nghiệp có vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài. Và phải làm gì để Việt Nam có thể tự khẳng định là một trung tâm sản xuất điện tử của khu vực? Bài toán số lượng và chất lượng nguồn nhân lực cho ngành điện tử tại Việt Nam cần được tính toán như thế nào cho phù hợp với sự phát triển của ngành trong thời gian tới? Nội dung này sẽ được bàn luận trong chương trình đối thoại hôm nay với các vị khách mời. Và chúng tôi xin giới thiệu bà Trần Thị Lan Anh, Phó Tổng Thư ký Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam. Xin chào quý vị và các bạn. Vâng, xin giới thiệu ông Nguyễn Hoàng Hà, cán bộ chương trình Tổ chức Lao động Quốc tế ILO tại Việt Nam. Xin chào các bạn. Và bà Đỗ Thị Thúy Hương, Ủy viên Ban chấp hành Hiệp hội Doanh nghiệp Điện tử Việt Nam. Trân trọng kính chào quý vị và các bạn. Vâng, trân trọng cảm ơn các vị khách mời đã đến với chương trình hôm nay. Và thưa quý vị, doanh nghiệp điện tử và vấn đề lao động hậu Covid là chủ đề của chương trình đối thoại. Và quý vị và các bạn quan tâm thì có thể gọi điện đến số 0243 934 1040 hoặc có thể là tương tác bình luận trên fanpage VOV1 Thời sự để mà cùng đối thoại trực tiếp với các vị khách mời. Và xin nhắc lại số điện thoại đó là 0243 934 1040 cùng với Facebook của chương trình đó là VOV1 Thời sự. Vâng, thưa các vị khách mời ạ, các nhà đầu tư lớn trong ngành điện tử thì đã quan tâm đến Việt Nam. Chúng ta gia nhập các hiệp định thương mại tự do và cả tác động của đại dịch Covid-19 thì cũng đã khiến cho việc dịch chuyển chuỗi cung. Và thưa bà Đỗ Thị Thúy Hương ạ, bà đánh giá như thế nào về cơ hội và thách thức đối với các doanh nghiệp tham gia vào công nghiệp hỗ trợ ngành điện tử ở nước ta hiện nay ạ? Trước khi nói về cơ hội và thách thức của ngành công nghiệp điện tử Việt Nam năm nay thì tôi xin phép được điểm qua có 6 cái đặc thù của nền kinh tế thế giới mà tác động ảnh hưởng lớn đến cái ngành điện tử trong nước. Thì thứ nhất là cái tác động thứ nhất là các cái loại hình liên kết kinh tế và các cái FTA đang được đẩy mạnh, và là đây là một cái xu hướng chung của cái nền kinh tế của những năm 2020 và 2021. Thứ hai nữa là cái xu hướng bảo hộ mậu dịch gia tăng, và đặc biệt là cái chiến tranh thương mại Mỹ-Trung vẫn còn đang khá là lên cao trào, và cả cái chiến tranh về kinh tế, chiến tranh về công nghệ giữa hai quốc gia này. Thế thứ ba nữa là cái ảnh hưởng của đại dịch Covid trên toàn cầu, nó đã làm định hình lại cái chuỗi cung ứng, điều chỉnh lại cái chuỗi cung ứng, và trong đó thì đặc biệt là cái chuỗi cung ứng của ngành điện tử được điều chỉnh một cách thấy rất rõ nét. Điểm thứ tư nữa là cái sự thiếu hụt linh kiện, nguồn cung linh kiện tạm thời do cái nhu cầu về các cái sản phẩm linh kiện thiết bị điện tử gia tăng, đặc biệt là trong năm ngoái và năm nay khi mà các cái thiết bị điện tử được tiêu dùng và cần thiết hơn trong mùa dịch. Đặc điểm thứ 5 nữa là những cái thói quen và hành vi tiêu dùng mới ở trong cái đại dịch Covid-19 được hình thành. Và theo đó thì người tiêu dùng hướng tới những cái sản phẩm mà nó mang tính hữu dụng nhiều hơn là những cái dòng mà flagship, và buộc các cái nhà sản xuất phải điều chỉnh cái nguồn cung và cái sản phẩm của mình thích ứng với lại nhu cầu của thị trường. Và điểm cuối cùng là cái quản trị công nghệ toàn cầu được chi phối bởi các cái big tech, và các cái big tech lớn nhất trên thế giới đang gây ảnh hưởng và tác động sâu sắc đến các cái nền kinh tế chính trị toàn cầu, và đặc biệt là ở những cái quốc gia lớn. Thì đấy là 6 cái đặc điểm của nền kinh tế thế giới mà nó gây tác động và ảnh hưởng rất lớn đến những cái cơ hội và thách thức cho ngành điện tử Việt Nam. Vâng. Thì trước hết là tôi xin điểm qua về cái cơ hội của ngành điện tử. Thì ngành điện tử Việt Nam trong bối cảnh như vậy thì chúng ta có 3 cái cơ hội rất là lớn. Cơ hội thứ nhất là gia tăng cái
cái cơ hội xuất khẩu và tham gia vào chuỗi cung ứng do cái việc điều chỉnh cái chuỗi cung ứng toàn cầu. Và thế giới nhận thấy rằng là phụ thuộc chuỗi cung ứng vào một quốc gia nhất định thì đem lại rủi ro rất cao. Và vì thế tất cả các nhà đầu tư, các nhà sản xuất đều muốn phân bổ rủi ro sang nhiều quốc gia khác. Và Việt Nam là một trong những cái điểm đến hết sức thích hợp vì cái tính tương đồng của lao động và về cái tính ổn định chính trị cũng như là về cái hạ tầng của Việt Nam, nó tương đối là tương đồng để điều chỉnh chuyển dịch chuỗi cung ứng. Cái cơ hội thứ hai là tăng cường cái thu hút FDI vào Việt Nam. Cái này nó cũng là một cái một trong những cái hệ quả của cái cơ hội thứ nhất là cái gia tăng cơ hội và tham gia chuỗi cung ứng và xuất khẩu. Thì FDI, các cái nhà sản xuất và cung ứng quốc tế cũng nhìn thấy Việt Nam như là một miền đất hứa trong cái việc là điều chỉnh chuỗi cung ứng, trong việc là gia tăng cái đầu tư sản xuất và công nghệ vào Việt Nam, nơi mà có một vị trí địa lý hết sức là quan trọng, nơi mà có một cái nguồn lực lao động cũng như là sự ưu đãi của quốc gia rất là hấp dẫn đối với lại FDI. Và một cái cơ hội thứ ba nữa cho ngành công nghiệp điện tử Việt Nam là các cái nước đang đẩy mạnh cái liên kết kinh tế song phương và đa phương, và những cái hiệp định song phương và đa phương mà Việt Nam vừa mới ký kết, rồi CPTPP và các cái FTA với các cái quốc gia lân cận và khu vực, thì nó tạo những cái điều kiện hết sức là thuận lợi cho doanh nghiệp điện tử trong cái việc tham gia vào chuỗi cung ứng và xuất khẩu. Thì đấy là ba cái cơ hội rất là lớn dành cho doanh nghiệp ngành điện tử. Tuy nhiên là đi song hành với lại cơ hội bao giờ cũng kèm theo với thách thức. Thì tôi cũng xin điểm qua là có 5 cái thách thức rất là lớn đối với lại ngành điện tử Việt Nam. Thứ nhất là cái việc thay đổi cái thói quen và phương thức tiêu dùng trong cái trạng thái bình thường mới thì đòi hỏi cái chính sách trong cái ngành công nghiệp của chúng ta phải điều chỉnh và thích ứng một cách kịp thời thì chúng ta mới nắm bắt được cái cơ hội này. Và phải đảm bảo được cái thu hút FDI như tôi vừa mới nói trong cơ hội là khi chúng ta rất nhiều FDI vào Việt Nam thì chúng ta phải có cái chính sách thu hút FDI một cách có chọn lọc, làm sao mà để cho những cái FDI tốt nhất, có những hàm lượng công nghệ cao nhất vào Việt Nam, cũng như là mang lại cái sức lan tỏa và tạo thêm nhiều cái cơ hội phát triển cho ngành công nghiệp điện tử trong nước. Thì cái thách thức thứ hai của cái ngành công nghiệp điện tử là cái nguy cơ tụt hậu xa hơn so với cái nền công nghiệp điện tử thế giới, do cái cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 được đẩy mạnh rất là nhanh, và chúng ta có thể là thiếu thiết bị, thiếu nguồn nhân lực và thậm chí là công nghệ không bắt kịp để chúng ta có thể nắm bắt được những cái cơ hội khi mà các cái FDI tràn vào, khi mà các cái hiệp định thương mại tự do nó mở cửa hết cho ngành công nghiệp điện tử. Thì đấy là thách thức thứ hai. Cái thách thức thứ ba nữa là tôi cũng muốn đề cập và làm chủ đề chính của ngày hôm nay, tức là thiếu hụt về nguồn nhân lực lao động. Thì cái nguồn nhân lực lao động và công nghệ này của ngành công nghiệp điện tử nó sẽ là một trong những cái điểm xương sống để đảm bảo cho cái ngành điện tử Việt Nam có thể bắt kịp với lại xu hướng của điện tử thế giới, có thể tham gia vào chuỗi cung ứng một cách bền vững và ở những cái giá trị nó cao hơn. Thế thì cái phần cái thiếu hụt về lao động này thì lát nữa chúng ta sẽ đào sâu thêm. Và cái thách thức thứ tư nữa là cái thách thức về những cái vấn đề về an ninh phi truyền thống, về biến đổi khí hậu và khai thác tài nguyên không bền vững. Và cũng vừa rồi thì các hiệp hội chúng tôi được dẫn đầu bởi VCCI và một nhóm các cái ngành hàng công nghiệp chủ lực của Việt Nam chúng tôi đã tích cực tham gia và đóng góp xây dựng cái dự thảo nghị định hướng dẫn luật bảo vệ tài nguyên môi trường, và trong đó thì đặc biệt là các cái vấn đề liên quan đến rác thải điện tử và trách nhiệm mở rộng của nhà sản xuất đối với cái hàng với lại tái chế rác thải đến cuối cùng là được ghi rõ trong cái luật bảo vệ môi trường. Thì đây là một cái mà chúng ta phải rất là nỗ lực, và chúng tôi cũng là trong cái ngành điện tử, trong ngành công nghiệp này lâu năm thì chúng tôi đánh giá rất cao nỗ lực của chính phủ, của Quốc hội trong cái việc là mình điều chỉnh luật mà ngày càng phù hợp hơn với cái xu hướng phát triển của nền kinh tế thế giới, cũng như là hội nhập sâu hơn vào nền kinh tế thế giới. Và cái thách thức thứ 5 đó là gì ạ? Thách thức thứ 5 là cái có lẽ mọi người cũng nghe nói rất nhiều gần đây, tức là thiếu hụt nguồn cung nguyên vật liệu rất là lớn, đặc biệt là cái thiếu hụt về chất bán dẫn. Và cái này thì nó là cái nguy cơ toàn cầu, và nó
đang kéo dài từ suốt nửa cuối năm ngoái cho đến năm nay, và các chuyên gia vẫn còn dự tiên lượng là nó vẫn còn kéo dài đến năm sau. Vì cái nhu cầu gia tăng, vì cái nguồn cung không đảm bảo và vì điều chỉnh chuỗi cung ứng. Vâng, chúng ta có thể thấy là bạn Thúy Hương cũng đã cho chúng ta thấy rất là rõ về những cái đặc điểm của nền kinh tế thế giới đang biến đổi, đang thay đổi như thế nào, cùng với đó là cũng tạo ra những cái cơ hội, những cái thách thức đối với ngành công nghiệp điện tử. Và ở trong cái câu chuyện mà bà Thúy Hương có nói thì chúng ta cũng thấy là chính phủ thì cũng đã có rất nhiều những cái nỗ lực thực hiện cam kết trong các hiệp định mà chúng ta tham gia, rồi là trong cái việc mà chúng ta thực thi những cái khung khổ chính sách pháp luật liên quan đến lao động trong nước. Vậy thì với cái vai trò mà đại diện người sử dụng lao động cấp quốc gia thì VCCI đã tham gia vào cái quá trình này như thế nào để mà thúc đẩy môi trường thuận lợi hơn cho doanh nghiệp nói chung và cho doanh nghiệp ngành điện tử nói riêng, thưa bà Lan Anh? Vâng, với vai trò là tổ chức đại diện cộng đồng doanh nghiệp và là đại diện của người sử dụng lao động cấp quốc gia thì Phòng Thương mại Công nghiệp Việt Nam VCCI trong thời gian vừa qua cũng đã rất là tích cực tham gia vào quá trình xây dựng và hoàn thiện cái khung khổ chính sách pháp luật nói chung, và trong đó có những cái chính sách pháp luật lao động nói riêng mà Việt Nam chúng ta đã cam kết trong các hiệp định thương mại tự do thế hệ mới. Cụ thể là VCCI cũng như là bà Thúy Hương cũng đã đề cập đến là cũng đã cùng với các hiệp hội doanh nghiệp đã tập hợp ý kiến của các cộng đồng doanh nghiệp để góp ý cho quá trình xây dựng và sửa đổi các chính sách pháp luật làm thế nào nó có thể sát với thực tiễn và đồng thời là đáp ứng được yêu cầu của quốc tế. Và VCCI cụ thể hơn là đã trực tiếp tham gia vào quá trình xây dựng và sửa đổi các văn bản chính sách pháp luật, và VCCI là thành viên ban soạn thảo cũng như là tổ biên tập và hội đồng thẩm định các dự thảo văn bản quy phạm pháp luật trong lĩnh vực lao động việc làm, ví dụ như là cái Bộ luật Lao động 2019 vừa qua, hay là luật người Việt Nam đi lao động ở nước ngoài theo hợp đồng lao động. Và bên cạnh đó thì cũng tham gia và trực tiếp vào cho ý kiến vào những cái văn bản hướng dẫn thi hành như là các nghị định, các thông tư, và đặc biệt là những cái vấn đề liên quan đến các vấn đề mới, ví dụ như là các vấn đề về điều kiện lao động hay là quan hệ lao động, những cái nội dung hội đồng thương lượng tập thể, vân vân và vân vân. Ngoài ra thì VCCI cũng đã rất là tích cực trong cái việc đẩy mạnh công tác tuyên truyền phổ biến tới doanh nghiệp, bởi vì khi chúng ta đã có khung khổ pháp lý tốt rồi thì cái việc thực thi là một cái vấn đề rất là quan trọng ở Việt Nam mà cần phải đẩy mạnh, và VCCI đã thực hiện qua nhiều hình thức khác nhau, ví dụ như là thông qua các hội nghị, tọa đàm, tập huấn chuyên sâu, trực tiếp và trực tuyến, và để làm thế nào để cho doanh nghiệp có thể hiểu những cái điểm mới trong những cái cam kết của Việt Nam đối với quốc tế, và đồng thời có những cái quy định pháp luật những cái nội dung đó được nội luật hóa trong cái chính sách lao động của Việt Nam như thế nào. Và VCCI cũng đã tích cực tham gia vào quá trình phê chuẩn, triển khai thực thi các công ước ILO mới và mới nhất. Có lẽ là anh Hà cũng đại diện của bên Tổ chức Lao động Quốc tế cũng biết rõ về cái việc triển khai công ước 98 của ILO về áp dụng những nguyên tắc quyền tổ chức và thương lượng tập thể. Đây là một cái nội dung rất là quan trọng mà chúng ta sẽ phải thực hiện trong cái thời gian tới. Và bên cạnh đó thì có một cái nội dung cũng rất là quan trọng khác, đó là chúng ta trong cái quá trình triển khai hiệp định EVFTA thì là sẽ phải triển khai cái chương 13 về thương mại và phát triển bền vững, thì VCCI cũng đã tham gia vào thành viên của nhóm DAG là nhóm tư vấn trong nước, và nhằm để tập hợp và đưa ra những khuyến nghị để làm thế nào có thể thực thi những cái nội dung cam kết trong cái chương này một cách tốt hơn. Vâng, có thể thấy là rất nhiều những cái hoạt động mà VCCI đã triển khai, và ngay cả trong cái cuộc đối thoại của chúng ta hôm nay nữa, chúng ta cũng mong muốn là sẽ có được những cái tiếng nói chung, những cái quy định để tất cả các bên đều có thể hiểu biết và thực thi tốt nhất pháp luật chính sách liên quan đến lao động trong ngành điện tử, đúng không ạ? Và mà đối với Tổ chức Lao động Quốc tế thì cũng có nhiều những cái hoạt động hỗ trợ cho các đối tác xã hội tại Việt Nam trong việc thúc đẩy việc làm thỏa đáng và các thực hành trách nhiệm xã hội về lao động trong ngành điện tử. Thì ông Hoàng Hà có thể chia sẻ kỹ hơn quan điểm của ILO về điều này và giới thiệu thêm về các cái tiêu chuẩn lao động quốc tế cũng như là tuyên bố doanh nghiệp đa quốc gia về trách nhiệm xã hội trong lĩnh vực lao động của các doanh nghiệp ạ. Cảm ơn chị. Tổ chức Lao động Quốc tế ILO cũng là cái tổ chức mà chuyên môn của Liên Hợp Quốc lâu đời nhất, và có thể nói là khi mà Việt Nam mà tham gia từ năm 92 đấy thì đã có những cái hợp tác kỹ thuật rất là sâu với Tổ chức Lao động Quốc tế, mà sản phẩm của nó rất cụ thể là cái Bộ luật Lao động năm 1994. Cùng với đấy thì có rất là nhiều các cái hoạt động khác nhau để hỗ trợ về Việt Nam, và trong đó thì
hiện nay là ILO đã có được như vậy là 190 cái công ước khác nhau, rồi 206 cái khuyến nghị và 6 cái nghị định thư, có thể nói nó điều chỉnh toàn bộ các cái mảng vấn đề của cái thế giới việc làm. Và trong đó thì Hội đồng Quản trị của ILO cũng đã phê chuẩn một cái tuyên bố 3 bên về các nguyên tắc liên quan đến doanh nghiệp đa quốc gia và chính sách xã hội. Đây là một cái tuyên bố được đưa ra từ năm 1977 và cập nhật vào năm 2017. Thì đây là một cái tuyên bố 3 bên mà có thể nói là nó là tuyên bố duy nhất mà được ba bên, tức là đại diện của chính phủ, đại diện của tổ chức, đại diện người sử dụng lao động, đại diện của tổ chức, đại diện người lao động đã phê chuẩn và đưa ra các khuyến nghị mà các cái tiêu chuẩn cơ bản, mà như là trong đó có cái công ước mà 98 mà Việt Nam cũng vừa tham gia, như là chị Lan Anh vừa mới nêu. Thì có thể nói là những cái tiêu chuẩn lao động quốc tế nó vẫn được coi như là những cái kim chỉ nam chung cho vấn đề cải cách và sửa đổi luật của chúng ta, pháp luật của chúng ta. Chúng ta có Bộ luật Lao động điều chỉnh rất là rộng về cái lĩnh vực thế giới việc làm. Nhưng ngoài ra chúng ta có những luật chuyên ngành nữa như là luật việc làm, luật an toàn vệ sinh lao động, luật bảo hiểm xã hội, vân vân. Tức là những cái khi nói những tiêu chuẩn lao động quốc tế đấy thì nhìn nó có vẻ ở cấp độ quốc tế nó rất là rộng, nhưng mà thực ra là Việt Nam đã nội luật hóa cũng khá nhiều các cái quy chuẩn của quốc tế, và ở góc độ nào đó ấy, thì nó cũng đã tiệm cận dần với các cái yêu cầu của các cái công ước cơ bản của ILO. Trong đó cái như tôi nói, cái tuyên bố mà 3 bên ấy, thì cũng đã tích hợp những cái tiêu chuẩn đó trong cái tuyên bố 3 bên, và nó có cái đặc thù là này, tức là cái tuyên bố duy nhất nhưng mà nó lại hướng đến cái doanh nghiệp đa quốc gia. Đấy, và với cái mục đích là thúc đẩy cái trách nhiệm xã hội ở các cái doanh nghiệp này. Đấy là một số cái ý kiến của ILO về góc độ đấy. Dạ vâng, rất là cảm ơn ông. Quý vị và các bạn đang nghe chương trình Đối thoại phát sóng trực tiếp trên kênh Thời sự VOV1 Đài Tiếng nói Việt Nam. Chương trình hôm nay có chủ đề Doanh nghiệp điện tử và vấn đề lao động hậu Covid-19, với sự tham gia của bà Trần Thị Lan Anh, Phó Tổng Thư ký Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam, ông Nguyễn Hoàng Hà, cán bộ chương trình Tổ chức Lao động Quốc tế tại Việt Nam, và bà Đỗ Thị Thúy Hương, Ủy viên Ban chấp hành Hiệp hội Doanh nghiệp điện tử Việt Nam. Quý vị và các bạn quan tâm có thể gọi điện đến số 0243 934 1040 hoặc tương tác bình luận trên trang fanpage VOV1 Thời sự để cùng đối thoại trực tiếp với các vị khách mời. Vâng, chúng ta cùng tiếp tục với câu chuyện đối thoại hôm nay. Thưa bà Thúy Hương ạ, như ban đầu thì bà đã trao đổi về những cái cơ hội thách thức, thì theo bà, các doanh nghiệp cung ứng trong ngành điện tử ở Việt Nam hiện thì đang còn yếu và thiếu những cái năng lực gì ạ? Doanh nghiệp ngành điện tử Việt Nam thì hầu hết là doanh nghiệp vừa và nhỏ. Và vì là vừa và nhỏ thì cái quy mô vốn và quy mô công nghệ nó cũng còn khá hạn chế. Thì các cái điểm mấu chốt đấy của doanh nghiệp ấy thì đang được lấp đầy bằng cái việc là tiếp nhận và đi theo những cái nhà cung ứng đầu chuỗi của các cái FDI đầu chuỗi lớn nhất đã đầu tư vào Việt Nam, và các doanh nghiệp đã được tham gia chuỗi cung ứng. Thì thông thường là các doanh nghiệp điện tử khi tham gia vào chuỗi cung ứng thì được lớn mạnh cùng với lại các doanh nghiệp đầu chuỗi đó bởi các cái quy định của doanh nghiệp đầu chuỗi, bởi các cái cam kết quốc tế của những cái doanh nghiệp đầu chuỗi đó. Và đặc biệt là ngành điện tử thì có một cái cái công ước cơ bản của liên minh các cái doanh nghiệp ngành điện tử, trong đó thực hiện trách nhiệm xã hội và các cái yếu tố liên quan đến về có cái 6 cái vấn đề liên quan đến cái trách nhiệm xã hội doanh nghiệp. Thì một trong những cái vấn đề mà lớn nhất trong đó thì chúng tôi có đề cập đến là cái trách nhiệm xã hội doanh nghiệp trong cái vấn đề lao động.
Thì liên quan đến cái nội dung mà trách nhiệm xã hội của doanh nghiệp trong lao động thì tại Việt Nam, doanh nghiệp ngành điện tử, Hiệp hội Doanh nghiệp điện tử đã tham gia vào cái sáng kiến của ILO Việt Nam trong cái việc là hình thành nên cái liên minh các doanh nghiệp ngành điện tử thực hiện trách nhiệm xã hội, và có sự tham gia điều phối của VCCI, có sự hỗ trợ về kỹ thuật của ILO và có sự tham gia rất là tích cực và cam kết đầy đủ của các cái doanh nghiệp ngành điện tử Việt Nam. Vâng, như bà Thúy Hương vừa nói thì cái việc thực hiện trách nhiệm xã hội trong lao động hay là cái việc thực hành tuân thủ pháp luật lao động thì đem lại lợi ích gì cho doanh nghiệp điện tử của Việt Nam, thưa bà Lan Anh? Trước tiên thì chúng ta cũng phải nói rằng là cái việc tuân thủ pháp luật lao động có lẽ đó là một cái phần cốt lõi trong việc thực hiện những cái trách nhiệm xã hội của doanh nghiệp, và doanh nghiệp cũng phải nhận thức rằng đây là một cái công việc không phải là việc từ thiện, mà các hoạt động của chúng ta làm việc cho cái người lao động trong doanh nghiệp hay là cho cộng đồng, thì đây cũng phải cần tập trung vào những cái việc cải thiện các vấn đề như là cơ hội việc làm, hay là đào tạo, hay điều kiện là sống và làm việc của người lao động và quan hệ lao động trong doanh nghiệp. Thì đối với ngành điện tử thì như bà Hương cũng đã đề cập đến, thì chúng tôi cho rằng là cái việc thực hiện trách nhiệm xã hội tốt trong cái lĩnh vực lao động, đặc biệt là trong ngành điện tử, thì cũng sẽ đảm bảo cho người sử dụng lao động tuân thủ tốt các pháp luật quốc gia và có tác động tích cực đối với người lao động, và nâng cao uy tín của doanh nghiệp của mình trong chuỗi cung ứng toàn cầu, và khẳng định cái lợi thế cạnh tranh của doanh nghiệp điện tử trong chuỗi cung ứng. Và ngoài ra thì xây dựng một cái trách nhiệm xã hội tốt thì nó sẽ tạo ra một cái môi trường làm việc, quan hệ là môi trường làm việc tốt, và để giúp cho doanh nghiệp và người lao động có thể tăng năng suất lao động và giúp cho doanh nghiệp phát triển mạnh mẽ hơn. Vâng, rõ ràng là trách nhiệm, nhưng mà ở đó thì chúng ta thấy là sẽ mang lại rất nhiều lợi ích về lâu dài cho chính doanh nghiệp ạ. Vâng, và trước khi tiếp tục cuộc trao đổi thì mời quý vị sẽ cùng nghe một tổng hợp ngắn sau đây. Liên minh các doanh nghiệp điện tử được ra mắt ngày 20 tháng 10 năm 2017 là một trong những sáng kiến của Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam và Hiệp hội Doanh nghiệp điện tử Việt Nam với sự hỗ trợ của Tổ chức Lao động Quốc tế. Liên minh nhằm hướng tới mục tiêu tạo ra một diễn đàn để các doanh nghiệp đa quốc gia cũng như các nhà cung ứng trong lĩnh vực điện tử tại Việt Nam có cơ hội gặp gỡ, trao đổi và hợp tác cùng có lợi để cùng nhau xây dựng thực hành lao động có trách nhiệm, tạo ra việc làm bền vững cho ngành điện tử Việt Nam. Những năm qua, các hoạt động của Liên minh đã góp phần tạo việc làm ngày càng nhiều và tốt hơn, đồng thời cải thiện các mối quan hệ lao động trong ngành công nghiệp điện tử. Bên cạnh đó, các doanh nghiệp điện tử cũng đã được hướng dẫn áp dụng các chính sách lao động, bao gồm nguyên tắc được quy định trong pháp luật lao động và các công ước, khuyến nghị liên quan của ILO nhằm thúc đẩy tiến bộ xã hội và việc làm bền vững. Vâng, chúng ta vừa nghe một tổng hợp về Liên minh các doanh nghiệp điện tử ạ. Và chúng tôi cũng được biết là Tổ chức Lao động Thế giới ILO thì cũng đã có những cái hỗ trợ cụ thể cùng với các bên để mà giúp thúc đẩy thực hành trách nhiệm xã hội trong lao động ở ngành điện tử Việt Nam thông qua Liên minh doanh nghiệp điện tử để các doanh nghiệp có thể kết nối mạnh mẽ hơn vào chuỗi cung ứng. Vậy thì đó là những cái hỗ trợ cụ thể nào vậy thưa ông Hoàng Hà? Có thể nói là ILO rất là tự hào về cái hợp tác giữa với VCCI cũng như là Hiệp hội Doanh nghiệp điện tử trong các cái hoạt động của Liên minh Doanh nghiệp điện tử. Như chị Lan Anh có nêu lúc trước đấy, tức là Việt Nam vừa rồi có sửa đổi một cách toàn diện Bộ luật Lao động 2019. Thế và trong suốt cái quá trình mà sửa đổi đó thì Liên minh đã đóng một cái vai trò rất lớn trong việc tập hợp các cái ý kiến của doanh nghiệp điện tử, một trong những ngành bị tác động rất là lớn vào và để đóng góp cái ý kiến cho cái sửa đổi luật. Và có thể nói là những cái ý kiến đó đấy đã được ban soạn thảo cân nhắc rất là tốt, và góc độ nào đó thì là tiếng nói của cái hoạt động của Liên minh nó rất là hiệu quả cái đó. Cái thứ hai nữa là cái hoạt động của Liên minh nó chú trọng vào cái vấn đề nâng cao năng lực cho đội ngũ các cái cán bộ mà làm trong các doanh nghiệp điện tử. Đấy, trong suốt cái thời gian tập huấn rồi là hội thảo thì họ cũng có nhiều cái hiểu biết hơn về cái mảng vấn đề này, và nó giúp cho cái vấn đề là khi mà anh hiểu biết tốt thì anh sẽ tuân thủ pháp luật nó sẽ tốt hơn. Đấy là một số các cái hoạt động mà nếu mà nói về con số thì chỉ trong 2 năm đầu tiên của Liên minh ấy, đã có khoảng 245.000 lao động là được hưởng lợi của các hoạt động của Liên minh, mà chúng tôi ước tính giai đoạn đó khoảng tầm 40% cái lực lượng lao động trong ngành điện tử đã được hưởng lợi. Rồi gần 200 cái doanh nghiệp
đã tham gia vào trong các hoạt động của liên minh, thì đấy là những cái hoạt động rất là tốt. Những con số có thể thấy là những cái hiệu quả mà chúng ta có thể nói là những con số biết nói con số lên thì cũng đã thấy được những cái hoạt động rất là tích cực, đúng không ạ, của liên minh đã đem lại. Và để tiếp tục cuộc trao đổi hôm nay thì mời quý vị và các bạn cùng với ba vị khách mời sẽ nghe một phóng sự ngắn sau đây. Công ty Gotek Vina được thành lập ở Việt Nam vào năm 2013, hoạt động trong lĩnh vực sản xuất điện tử âm thanh loa mic cho điện thoại di động, kính thực tế ảo. Sau 8 năm thành lập và phát triển, hiện công ty đã có hơn 30.000 công nhân với các nhà máy chủ yếu ở khu công nghiệp Quế Võ 1 và Quế Võ 3, tỉnh Bắc Ninh. Đợt dịch COVID-19 lần thứ 4 đã gây ảnh hưởng nghiêm trọng cho doanh nghiệp. Bà Nguyễn Thị Nga, Phó Giám đốc Hành chính công ty Gotek Vina cho biết, đầu tháng 6, công ty có 30.000 lao động chỉ có thể sắp xếp cho 10% lao động làm việc và thực hiện 3 cùng tại công ty, cùng ăn, cùng ở và cùng làm. Ngoài ra, số lao động còn lại phải cách ly ở nhà. Doanh nghiệp chúng tôi có những thiệt hại rất là lớn về đơn hàng, không thể sản xuất, dẫn đến thiệt hại nghiêm trọng về doanh thu cũng như là cái giá trị xuất nhập khẩu của công ty chúng tôi. Ngoài ra thì để đảm bảo cuộc sống của người lao động thì doanh nghiệp chúng tôi vẫn chi trả mức lương tối thiểu vùng cho nhân viên cách ly ở nhà. Và trong cái thời gian dịch đấy thì những cái chi phí về phòng dịch như là xét nghiệm cũng là một khoản chi trả rất là lớn cho doanh nghiệp chúng tôi và dẫn đến những cái ảnh hưởng rất là nghiêm trọng về doanh thu cũng như là chi phí cho doanh nghiệp. Cũng như công ty Gotek Vina, đợt dịch COVID-19 lần thứ 4 vừa qua cũng gây nhiều khó khăn cho công ty trách nhiệm hữu hạn Canon Việt Nam. Trong những ngày thực hiện giãn cách xã hội, các dây chuyền sản xuất của doanh nghiệp chỉ hoạt động cầm chừng với quy mô rất nhỏ. Đồng thời công nhân phải thực hiện 3 cùng tại công ty. Doanh thu giảm sút nhưng doanh nghiệp vẫn phải chi trả lương ngừng việc cùng nhiều chi phí xét nghiệm cho công nhân. Bà Đào Thị Thu Huyền, Phó Giám đốc Văn phòng Tổng Giám đốc Công ty Canon Việt Nam cho biết, nhờ những hành động nhanh chóng quyết liệt của chính phủ cùng với sự tuân thủ nghiêm các quy định về phòng chống dịch của doanh nghiệp nên 3 nhà máy của công ty đang dần hoạt động trở lại. Tuy nhiên, doanh nghiệp cũng đang gặp nhiều khó khăn về thuế. Chúng ta có cái quy định là doanh nghiệp sẽ phải nộp không ít hơn 75% số lượng thuế mà dự kiến phải nộp trong năm. Với cái tình hình dịch bệnh như thế này thì doanh nghiệp rất là khó có thể estimate ra được cái con số thuế phải nộp trong năm 2021. Thì dẫn đến việc nếu cái số thuế phải nộp nhỏ hơn 75% thì doanh nghiệp lại bị đánh là không tuân thủ quy định pháp luật và bị đánh cái tiền lãi chậm nộp. Và cái thuế thu nhập cá nhân cho cái số tiền mà test COVID cho cán bộ công nhân viên thì hiện nay lại đang được đánh thuế thu nhập cá nhân. Điều này nó gây rất nhiều phiền phức cho doanh nghiệp là phải lọc danh sách công nhân viên nào, test cái thời gian nào, và ngược lại thì người lao động mặc dù không có cái khoản thu nhập này mà lại bị đánh thuế thu nhập cá nhân. Vâng ạ, chúng ta vừa nghe những cái ý kiến của doanh nghiệp và chúng ta cũng thấy phần nào thấy được là các cái doanh nghiệp điện tử đang gặp nhiều khó khăn do tác động của dịch bệnh COVID-19. Vậy thì về phía Hiệp hội Doanh nghiệp điện tử Việt Nam thì đã có những cái sáng kiến nỗ lực nào để mà hỗ trợ các doanh nghiệp điện tử vượt qua những cái khó khăn này thưa bà Thúy Hương? Cái vai trò của hiệp hội luôn luôn là cái vai trò hỗ trợ doanh nghiệp để kết nối. Thế và trong cái đặc biệt là trong cái giai đoạn đại dịch này thì cái vai trò này rất là lớn trong cái việc kết nối cái nhu cầu và nguyện vọng của doanh nghiệp với các cái cơ quan hữu quan, đặc biệt là truyền tải thông tin rất là nhanh đến các cái nhà hoạch định chính sách của chính phủ để điều chỉnh, thay đổi một cách kịp thời các cái chính sách chống dịch hướng tới doanh nghiệp. Và một trong những cái điểm mà chúng tôi đánh giá rất cao là vừa rồi cái nghị quyết 128 mà chính phủ vừa mới đưa ra thì đã điều chỉnh cái cách nhìn nhận của chính phủ đối với cộng đồng doanh nghiệp từ cái là đối tượng phải chịu quản lý cho đến sau khi mà có nghị định 128 thì doanh nghiệp được xem như là một trong những cái thành phần lực lượng tham gia vào chống dịch một cách có hiệu quả. Và đấy là một cách cái thay đổi lớn nhất và chúng tôi đánh giá rất là cao. Thế điểm thứ hai nữa là cái kết nối của hiệp hội luôn luôn và trong suốt những năm gần đây là hỗ trợ doanh nghiệp trong việc kết nối tham gia vào chuỗi cung ứng toàn cầu, và chúng tôi là một cái đầu mối rất là quan trọng của những cái FDI khi vào Việt Nam, để khi tìm kiếm những cái nhà cung cấp của Việt Nam thì thông qua chúng tôi là một cái đầu mối cung cấp và sàng lọc để cung cấp các cái nguồn nhà cung cấp
các cái vendor mà tốt nhất cho các cái FDI. Và chúng tôi đã thực hành rất là hiệu quả và có ký những cái cam kết với các cái hãng lớn như là Samsung Việt Nam, Canon Việt Nam trong cái việc cung ứng các cái thông tin doanh nghiệp như vậy. Vâng, chúng ta đã cho thấy là với những cái thực hành đó thì cũng thấy những cái tín hiệu khả quan sau dịch, đúng không ạ, đối với các cái doanh nghiệp điện tử. Và thưa bà Lan Anh, là với cái triển vọng phát triển mạnh mẽ của ngành điện tử tại Việt Nam hiện nay thì cái nhu cầu nhân lực có kỹ năng cũng sẽ trở nên rất cấp thiết. Bên cạnh đó thì tác động của đại dịch cũng tạo ra làn sóng dịch chuyển lao động trong nước. Vậy thì theo bà, doanh nghiệp cần phải làm gì để có thể đảm bảo được lực lượng duy trì ổn định và đảm bảo sản xuất kinh doanh liên tục trong cái bối cảnh trong và sau dịch ạ? Vâng, như chúng ta cũng đã biết trong cái thời gian vừa qua, đặc biệt trong mấy tuần vừa qua thì cái vấn đề hỗ trợ doanh nghiệp quay trở lại sản xuất là một nội dung rất là quan trọng mà chính phủ cũng rất là quan tâm. Và ở đây thì có một cái vấn đề là hiện nay cũng chỉ có khoảng 70 đến 90% các lực lượng lao động đang quay trở lại và sản xuất. Vì vậy nên cái nhu cầu về lao động, trước tiên là lao động rất là khó khăn, và ngoài ra thì lao động có kỹ năng thì cũng ngày càng là trở nên khan hiếm. Chính vì vậy nên đối với các doanh nghiệp thì và đặc biệt các doanh nghiệp điện tử thì cần một cái cơ chế. Lúc đây ở bây giờ chúng ta luôn nói cái cơ chế đó là làm thế nào để hỗ trợ cho doanh nghiệp có thể là có được cái nguồn lao động đầy đủ và đáp ứng được những nhu cầu của doanh nghiệp, và đặc biệt trong bối cảnh khó khăn của đại dịch như thế này. Tuy nhiên bên cạnh đó thì chúng ta cũng phải nói đến bản thân doanh nghiệp luôn luôn phải nỗ lực và phát huy mọi sáng kiến, cũng như là bà Hương cũng đã đề cập đến Hiệp hội Doanh nghiệp điện tử đã có rất nhiều sáng kiến để làm thế nào để linh hoạt ứng phó với doanh nghiệp và liên tục có thể là kinh doanh liên tục, không để đứt gãy cái chuỗi sản xuất của mình và duy trì được lao động, làm thế nào để đáp ứng được yêu cầu của chuỗi cung ứng toàn cầu. Và bên cạnh đó thì chúng ta có thể thấy rằng là hiện nay chính phủ cũng đã có rất nhiều cái chính sách để hỗ trợ cho các doanh nghiệp để đào tạo và tái đào tạo lại. Thì hiện nay chúng tôi cũng biết là Bộ Lao động Thương binh Xã hội cũng đang có rất là nhiều 5-6 đoàn khảo sát xuống các địa phương để thúc đẩy làm thế nào để có thể là triển khai cái gói hỗ trợ theo nghị quyết 68 để đào tạo lại cái nguồn nhân lực cho doanh nghiệp. Thì đây cũng là một cái điều rất là tốt, nhưng tuy nhiên là hiệu quả như thế nào thì còn phải có sự phối hợp của các bên. Và một cái điều rất là quan trọng nữa đó là làm thế nào để người lao động có thể yên tâm quay trở lại sản xuất, thì chúng ta cũng cần phải có tính đến những cái chính sách tiền lương an sinh cần thiết cho doanh nghiệp, và đặc biệt là đảm bảo an toàn với sức khỏe, tiêm vaccine mà rộng rãi cho người lao động và đảm bảo cho họ có thể yên tâm trở lại làm việc thay vì là ở lại quê hương. Và tất cả những cái việc này thì rõ ràng cần có sự chung tay giữa doanh nghiệp, các cơ quan y tế, cơ quan chính quyền địa phương, các hiệp hội doanh nghiệp và đặc biệt là cơ quan quản lý nhà nước. Dạ vâng, ở đó thì sự nỗ lực sẽ cần rất là lớn từ các doanh nghiệp nữa. Xin cảm ơn bà. Hiệp hội Doanh nghiệp điện tử Việt Nam. Quý vị và các bạn quan tâm có thể gọi điện đến số 0243 934 1040 hoặc tương tác bình luận trên trang fanpage VOV1 Thời sự để cùng đối thoại trực tiếp với các vị khách mời. Vâng ạ, một cái câu chuyện liên quan đến nguồn cung thì cũng là một vấn đề đặt ra đối với doanh nghiệp điện tử, và trong bối cảnh hiện nay thì cái câu chuyện kết nối giữa doanh nghiệp cung ứng và các cái doanh nghiệp đa quốc gia trong chuỗi cung ứng ngành điện tử cần thì đang diễn ra như thế nào vậy thưa bà Thúy Hương? Cái liên kết giữa các cái doanh nghiệp Việt với lại các nhà cung ứng đầu chuỗi, chúng tôi nói gọi nôm na là cái công ty đa quốc gia mà thì là những nhà cung ứng đầu chuỗi, thì càng ngày càng trở nên nó khăng khít hơn. Và doanh nghiệp như tôi đã nói ban đầu là lớn mạnh cùng với việc tham gia vào chuỗi đó. Nhưng mà trước hết là để doanh nghiệp có thể tham gia vào chuỗi đó thì chúng tôi rất là cảm ơn những cái chương trình của các cái tổ chức quốc tế như là ILO, như của VCCI đã phối hợp và hỗ trợ chúng tôi từ những năm trước, làm cho cái
tính cam kết và tính tuân thủ của các cái doanh nghiệp trong ngành điện tử nó đã đi tiệm cận với những cái quy định quốc tế, và vì thế nó tạo thuận lợi rất nhiều cho các doanh nghiệp Việt khi tham gia vào chuỗi cung ứng mà không bị khập khiễng hay là bỡ ngỡ. Vâng, ông Hoàng Hà có cái kinh nghiệm gì ạ trong cái việc trong cái câu chuyện này hay không, thông qua cái chương trình thúc đẩy trách nhiệm xã hội trong lao động tại Việt Nam? Tôi nghĩ là có một cái hay là chính Việt Nam ấy bản thân hiện nay cũng đang là một cái minh chứng cho cái hợp tác rất là hiệu quả như chị Thúy Hương vừa nêu. Tức là vừa rồi chúng tôi họp trong cái mạng lưới mà toàn cầu về cái tuyên bố 3 bên ấy, thì mới biết là hóa ra là trong cái ngành điện tử thì Việt Nam hiện nay vẫn đang làm đầu tiên. Thế và họ đang học kinh nghiệm của mình. Mà nếu như nói một cái ví dụ mà tốt ấy, thì tôi nghĩ chúng ta sẽ tiếp tục những cái diễn đàn giống như kiểu cái đối thoại mà chúng tôi gọi là giữa các cái doanh nghiệp mà đa quốc gia nhưng mà với cả các cái nước mà đầu tư. Đấy, ví dụ như là chúng tôi hồi 2018 đã tổ chức rất thành công cái diễn đàn cấp cao đấy, mà có thể mời được tức là các cái doanh nghiệp của Nhật Bản, của Hàn Quốc, từ bản thân ở chính quốc người ta trao đổi đối thoại với các cái doanh nghiệp ở đây, thì đôi khi nó rất là tốt. Bởi vì như chị Hương có nêu đấy, tức là cái trong cái chuỗi cung ứng đấy nó có một cái gắn kết rất chặt chẽ với nhau. Tức là cái doanh nghiệp ở cái đầu tư ở các nước đó họ gắn nó rất chặt ở đây. Thì nếu như mà có được cái đối thoại và tìm được tiếng nói chung ấy, thì cái chuỗi cung ứng nó sẽ rất là thuận lợi. Đấy, về nhiều cái thì chúng tôi cũng đã thấy qua cái đối thoại thế nó vỡ ra rất nhiều vấn đề. Vâng, rõ ràng là một cái kinh nghiệm rất là hay, mà như ông Hoàng Hà nói thì đấy cũng là một cái cách mà nhiều nước lại còn đang học hỏi Việt Nam, đúng không ạ, trong cái câu chuyện liên quan đến thúc đẩy kết nối. Theo bà Thúy Hương thì cái bài toán số lượng và chất lượng nguồn nhân lực trong ngành điện tử tại Việt Nam thì cần được tính toán như thế nào cho phù hợp với sự phát triển của ngành trong thời gian tới nữa? Cái nguồn nhân lực của ngành điện tử luôn luôn là một cái câu hỏi rất là lớn đối với tất cả các cái nhà tuyển dụng cũng như là các doanh nghiệp, đặc biệt là trong cái bối cảnh cách mạng công nghiệp 4.0, khi mà nền khoa học công nghệ phát triển như vũ bão, thì để cho người lao động có thể nâng cấp được tay nghề, có đủ kỹ năng. Chúng ta hồi xưa thì có cái nói là lao động lành nghề, nhưng chúng tôi lao động chất lượng cao. Nhưng mà các chuyên gia quốc tế khi mà làm việc với chúng tôi thì nói là họ cần lao động có kỹ năng, chứ họ không nói là chất lượng cao nữa. Và chúng tôi cũng đổi lại, tức là đây là lao động có kỹ năng. Thì những cái lao động có kỹ năng thì vì là ngành công nghiệp điện tử là một cái ngành mà có cái tốc độ thay đổi công nghệ rất là lớn, cho nên là cái kỹ năng của người lao động là được phải liên tục cập nhật, tức là học nữa, học mãi. Thì chúng tôi thấy rằng đây là một cái thách thức lớn. Và hôm trước trong một cái cuộc hội thảo lớn với lại Tổng cục Giáo dục Nghề nghiệp thì tôi cũng đã đề xuất và cũng rất là đánh giá cao trong cái việc nhà nước tập trung cho các cái trường đào tạo nghề. Thì tôi thấy rằng là một mặt là doanh nghiệp hỗ trợ đào tạo nghề tại chỗ, nhưng một mặt là chúng tôi cũng rất là mong có cái sự liên kết giữa ba nhà, là nhà nước thông qua các cái trường đào tạo nghề, rồi doanh nghiệp và doanh nghiệp và cái đơn vị tuyển dụng và các cái đơn vị hỗ trợ doanh nghiệp khác, thì để cho tạo những cái liên kết đó thì cái việc đào tạo chất lượng nguồn nhân lực ấy nó sẽ đi tiệm cận và đáp ứng được cái nhu cầu của doanh nghiệp điện tử, ngành điện tử, cũng như là các cái điều chỉnh về thay đổi về công nghệ rất là nhanh của ngành công nghiệp điện tử, thì các nhà sản xuất là các nhà nắm bắt được nhanh nhất thì sẽ truyền tải được đến cái đơn vị đào tạo một cách là nhanh nhất. Thì chúng tôi rất mong muốn là cái liên kết giữa ba nhà được khăng khít thêm, cũng như là chúng tôi rất mong muốn là những cái sự hỗ trợ để đảm bảo cho doanh nghiệp tuân thủ các cái quy định thì càng ngày càng được làm sâu sắc thêm, để cho doanh nghiệp. Thực ra cái câu chuyện ở đây là nó phải hài hòa hóa mối quan hệ. Thì tất cả những cái hỗ trợ của VCCI hay ILO cho doanh nghiệp khối điện tử là đảm bảo cái hài hòa hóa những cái mối quan hệ giữa chủ sử dụng lao động, người lao động, đồng thời là tạo thêm nhiều cơ hội về tiếp cận công việc cũng như là phát triển bản thân cho người lao động trong doanh nghiệp tốt nhất. Chúng ta đã nói đến nguồn cung, chúng ta nói đến những cơ hội, những thách thức, chúng ta nói đến cả những khó khăn sẽ phải gặp phải trong và sau dịch, chúng ta nói đến nguồn nhân lực. Vậy thì cái câu chuyện hôm nay theo bà thì chúng ta phải ưu tiên hàng đầu vào những cái nhóm giải pháp nào, và cần phải có thêm những cái yếu tố gì để ngành công nghiệp hỗ trợ, ngành điện tử ở nước ta thực sự là phát triển mạnh mẽ?
chúng tôi cũng đã có hơn một lần đề xuất trong rất là nhiều những cái diễn đàn với chính phủ và quốc hội, thì cái nhóm giải pháp trước hết là hoàn thiện với cái khung khổ pháp lý và thể chế. Trong đó thì tạo nhiều điều kiện hơn cho người lao động tiếp cận vào những cái đào tạo và đào tạo lại. Thì chúng tôi cũng đánh giá rất là cao những cái quy định gần đây, đặc biệt là những cái các cái nghị quyết mà phòng chống dịch, thì có những cái nội dung rất quan trọng trong cái việc là tổ chức đào tạo lại cho người lao động để bắt kịp và quay trở lại tiếp tục lao động, đảm bảo không đứt gãy chuỗi. Thì đấy là một cái nhóm giải pháp mà chúng tôi đánh giá rất là cao. Thì nhóm giải pháp thứ hai mà như chúng ta vừa mới trao đổi, tức là chúng ta là tăng cường kết nối. Tăng cường kết nối ở đây là kết nối giữa hiệp hội doanh nghiệp với các tổ chức quốc tế, tổ chức trong nước, những cái tổ chức hỗ trợ doanh nghiệp như là VCCI, như ILO hoặc một số các tổ chức quốc tế khác có những cái dự án mà nâng cao năng lực cho doanh nghiệp. Thế rồi nhóm giải pháp thứ ba là bản thân người lao động. Thì người lao động cần có những cái nhận thức mà nó đúng đắn trong cái việc là cơ hội của họ được đến đâu, họ và tiếp cận cơ hội như thế nào. Thì cái đấy là cái mà trong cái liên minh giữa ba bên ILO, VCCI và Hiệp hội Doanh nghiệp Điện tử đã và đang làm để đang hỗ trợ cho khối lực lượng lao động để nâng cao cái nhận thức, và người lao động phải hiểu được là họ có quyền gì, trách nhiệm gì, nghĩa vụ gì thì họ mới tiếp cận và hưởng được những cái quyền lợi của họ một cách tốt nhất. Vâng, chúng tôi cũng muốn đặt câu hỏi này với ông Hoàng Hạ về cái sự nỗ lực hợp tác đa bên trong cái việc mà hỗ trợ cho ngành điện tử trong thời gian tới ạ. Tôi nghĩ là tức là vì sau những cái thành công mà những năm vừa rồi đấy, thì hiện nay là ILO đã làm việc với các đối tác xã hội và đã có 2 cái dự án. Nó là dự án nhỏ thôi. Đó là dự án của tập đoàn Apple hỗ trợ, và một cái dự án, thêm một cái dự án nữa mà chúng tôi theo cái hướng như là chị Lan Anh có nêu đấy, tức là làm sao để có thể phục hồi lại sau dịch là một cách tốt nhất. Cái này nó hoàn toàn phù hợp với cả cái tuyên bố mà một cái nghị quyết mà gần đây của ILO đưa ra về vấn đề phục hồi sau đại dịch mà lấy con người làm trung tâm, tức là sẽ tập trung vào tiếp tục tăng cường hỗ trợ cho các doanh nghiệp để kết nối. Cái thứ hai nữa là nâng cao năng lực và lấy con người trung tâm, tức là chúng ta tập trung vào vấn đề quan hệ lao động, tập trung vào những vấn đề về tuân thủ lao động, pháp luật lao động một cách tốt nhất. Thì cái khi mà chúng ta có một cái môi trường làm việc, kinh doanh các thứ nó ổn định thì nó sẽ thuận lợi cho quá trình phát triển. Thì đấy là cũng là cái mong muốn của đội ILO. Dạ vâng. Vậy còn theo bà Lan Anh ạ, với vai trò tổ chức đại diện người sử dụng lao động quốc gia thì VCCI đã có những cái kế hoạch gì để mà hỗ trợ thúc đẩy doanh nghiệp ngành điện tử tăng cường cái tuân thủ pháp luật lao động, thực hành lao động có trách nhiệm, nhất là trong cái bối cảnh khó khăn do dịch Covid-19 như thế này? Trong thời gian vừa qua thì chúng tôi, như ông Hà cũng đã đề cập, chúng tôi cũng đã triển khai những cái dự án để hỗ trợ cho các doanh nghiệp trong ngành điện tử nói riêng và doanh nghiệp, cộng đồng doanh nghiệp nói chung. Nhưng về tổng thể thì Phòng Thương mại Công nghiệp Việt Nam chúng tôi luôn luôn bám sát 2 cái từ khóa, đó là đối thoại và hợp tác. Ở đây đối thoại để làm gì? Đối thoại để làm thế nào để có thể giúp cho doanh nghiệp, cộng đồng doanh nghiệp có thể đưa ra những cái kiến nghị, đề xuất những giải pháp để tháo gỡ khó khăn. Và đặc biệt là trong suốt đợt dịch vừa qua thì chúng ta thấy là các doanh nghiệp cũng đã liên tục đưa ra những cái kiến nghị làm thế nào để cho những cái chính sách màu xám mà chúng ta đưa ra nó gắn liền với cái thực tiễn tươi xanh, một màu xanh nó thực tiễn, để làm thế nào để chúng ta có thể triển khai những cái việc này và giúp cho doanh nghiệp có một môi trường sản xuất kinh doanh hiệu quả nhất. Và điều thứ hai tôi cũng thống nhất với bà Hương, đó là làm thế nào để doanh nghiệp có thể có được cái nhận thức và đặc biệt là có những cái năng lực để cho các doanh nghiệp điện tử trong việc thực thi tuân thủ pháp luật lao động và nâng cao cái thực hành lao động có trách nhiệm, nhằm nâng cao cái khả năng cạnh tranh của mình. Trong cái quá trình dịch thì nó có rất nhiều khó khăn, có những cái đứt gãy, nhưng mà mình còn Việt Nam của chúng ta và rất đặc biệt là ngành điện tử còn phải nâng cao cái khả năng cạnh tranh của mình và tạo ra nhiều việc làm có chất lượng hơn và hướng tới cái sự phát triển bền vững. Và cuối cùng là cái từ khóa hợp tác, đó là hợp tác chặt chẽ với cơ quan chính phủ, các tổ chức quốc tế ví dụ như ILO và các hiệp hội doanh nghiệp, ví dụ như hiệp hội doanh nghiệp điện tử ở đây, để làm thế nào, và thêm vào đó là các nhãn hàng, các tập đoàn quốc gia, để chúng ta có thể có những triển khai những cái chương trình tăng cường tuân thủ pháp luật lao động một cách hiệu quả nhất và thúc đẩy quan hệ lao động hài hòa, tiến bộ ổn định và tham gia để giúp doanh
doanh nghiệp tham gia mạnh mẽ hơn vào chuỗi cung ứng toàn cầu, mang lại những cái lợi ích kinh tế cho đất nước. Dạ vâng, xin cảm ơn bà. Và thưa quý vị, theo báo cáo gần đây của Fitch Solution thì ngành công nghiệp điện tử tiêu dùng của Việt Nam sẽ tăng trong năm 2021 nhờ vào triển khai tiêm chủng vaccine toàn cầu và nhu cầu đối với các ngành xuất khẩu chủ lực tăng mạnh, và ngành công nghiệp này sẽ tiếp tục tăng tốc nhờ sức mua, nhân khẩu học và xu hướng hiện đại hóa kinh tế vốn, giúp Việt Nam trở thành một trong những điểm đến triển vọng trong khu vực khi mà các nhà cung ứng bắt đầu khai thác tầng lớp trung lưu ngày càng tăng và dòng người mua lần đầu. Và đó cũng là nhận định của các khách mời trong đối thoại hôm nay. Và với những cái diễn biến quan trọng gần đây của ngành công nghiệp điện tử thì Việt Nam là trung tâm sản xuất điện tử quan trọng trong khu vực, qua đó thì thu hút các nhà đầu tư và doanh nhân, nên là không bao giờ là quá muộn để mà tận dụng tối đa thị trường tiềm năng của Việt Nam. Và theo Viện Nghiên cứu Kinh tế và Chính sách Việt Nam thì bất chấp những cái đợt dịch Covid-19 hiện nay thì kinh tế Việt Nam năm 2021 dự kiến là sẽ tăng trưởng từ 3,5 đến 4%, tùy thuộc vào việc Việt Nam có thể nhanh chóng kiểm soát đại dịch Covid-19 như thế nào trong những tháng cuối năm nay. Và nếu thành công trong việc hạn chế các tác động kinh tế của làn sóng dịch hiện nay thì đó là cơ hội tốt để mà Việt Nam có thể tự khẳng định là một trung tâm sản xuất điện tử của khu vực. Và đến đây thì thời lượng dành cho chương trình đối thoại hôm nay cũng đã hết. Một lần nữa thì xin được cảm ơn bà Trần Thị Lan Anh, Phó Tổng Thư ký Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam. Cảm ơn ông Nguyễn Hoàng Hà, cán bộ chương trình Tổ chức Lao động Quốc tế ILO tại Việt Nam, và bà Đỗ Thúy Hương, Ủy viên Ban chấp hành Hiệp hội Doanh nghiệp Điện tử Việt Nam đã đến với chúng tôi trong buổi sáng hôm nay. Và rất là cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.